các bạn đẩy dữ liệu thông qua cái giao thức của MQTT, đồng thời cũng thông qua cái giao thức MQTT mà có cái tính năng bảo mật. Xin chào các bạn, thì hôm nay mình xin giới thiệu đến cho các bạn một video với chủ đề là kết nối các dòng MQTT Gateway đến ATS SCADA App. Thì cụ thể trong video lần này mình sẽ sử dụng hai bộ gateway đến từ hai thương hiệu khác nhau. Có cái model là N510 và model PL110. Thì cả hai cái gateway này đều có cái tính năng, đó chính là nó sẽ đưa cái dữ liệu của mình, bắn cái dữ liệu của mình lên trên cloud server thông qua cái giao thức của MQTT. Và những cái thiết bị mà mình sẽ đọc dữ liệu về đó chính là ba cảm biến oxy, CO2 và nhiệt độ độ ẩm. Với cảm biến oxy và CO2 thì mình sẽ kết nối với gateway N510, cảm biến nhiệt độ độ ẩm thì kết nối với PL110. Và sau khi mà hai bộ gateway này được cấp mạng internet từ router thì nó sẽ thực hiện đẩy dữ liệu lên trên cloud server. Và cụ thể ở đây là cloud server của ATS SCADA có tên là AdLink. Sau khi mà dữ liệu đã được đẩy lên trên cloud thì mình sẽ hướng dẫn tiếp cho các bạn để mà lấy cái luồng dữ liệu này về để xây dựng và thiết kế các phần mềm, các trang web điều khiển và giám sát cho hệ thống dựa trên cái nền tảng của ATS SCADA. Bên cạnh cái việc là các bạn có thể điều khiển và giám sát thông qua máy tính, laptop, thì các bạn còn có thể thao tác ở trên màn hình điện thoại cũng như là trên tablet. Thì đây là hai cái thiết bị gateway mà mình sẽ sử dụng trong video lần này, PL110 và N510. Thì trước tiên mình sẽ đi vào cái phần cấu hình cho hai bộ gateway và cụ thể là bộ PL110 này trước. Đây, các bạn hãy theo dõi cái video của mình. Cái bước đầu tiên là mình sẽ mở cái phần mềm của PL110. Thì khi nãy mình đã có hòa mạng cho hai bộ gateway chung cái lớp mạng với cái internet mình đang hiện bắt được, cho nên là mình sẽ thực hiện detect cái thiết bị này. Đây các bạn có thấy nè, là PL110 đã được detect về với cái mật khẩu mặc định của thiết bị là từ 1 tới 6. Các bạn có thể thay đổi cái mật khẩu này ở cái mục Advanced Setting nha. Mình đã từng làm một cái video hướng dẫn chi tiết về các thao tác cũng như là ý nghĩa các thông số của bộ gateway PL110, cho nên là đối với video lần này thì mình chỉ đi nhanh qua về các một số cái thông số quan trọng. Thì thông số đầu tiên chính là một cái gateway identify. Đây sẽ là một cái tên định danh cho cái thiết bị của mình, và mình sau này mình sẽ kế thừa cái tên này để mà mình lấy dữ liệu về cho phần mềm của ATS SCADA. Cho nên là các bạn lưu ý giúp mình chỗ này nha. Mình sẽ đặt tên là PL110. Đây các bạn có thể thấy là PL110 nó có hỗ trợ là 4 cổng COM. Thì trong đó có 3 cổng là của chuẩn rễ 485. Thì giờ mình sẽ đi vào mình cấu hình cho cổng COM 2 nha các bạn. COM 2. Trước tiên các bạn chọn giúp mình ở chế độ là Collection với cái giao thức của Modbus RTU, và những cái cấu hình của Serial Port thì tương ứng như thế này. Các bạn có thể cấu hình theo như cái thiết bị cảm biến mà các bạn đọc về. Sau đó các bạn thực hiện thêm một cái thiết bị. Ở đây mình có đề cập khi nãy là mình sẽ kết nối PL110 với cảm biến nhiệt độ độ ẩm. Cho nên là mình sẽ, và cảm biến này nó có tên là ProName. Mình sẽ trỏ cái slave ID là slave ID 1. Và cái giao khu vực này mình sẽ thực hiện mình cấu hình cho các địa chỉ thanh ghi, địa chỉ vùng nhớ của cảm biến. Mình sẽ thực hiện đọc về hai thông số, đó là nhiệt độ. Ở đây nó có một cái tên các bạn cần đặc biệt chú ý giúp mình, đó chính là variable key.
đây là một cái tên định danh cho từng biến ở trong gateway, và các bạn tránh đặt cái tên này trùng lặp giúp mình nha. Thì ở đây mình sẽ đặt là tem. Với cái kiểu dữ liệu là đối với cảm biến này thì kiểu dữ liệu sẽ là function 03, và kiểu dữ liệu của mình sẽ là của input register nha. Địa chỉ mà mình đọc về sẽ là vùng nhớ thứ 0, cái vùng nhớ thứ 0. Ở đây có một cái thông số cũng khá là quan trọng, đó chính là map address, là một cái địa chỉ được ánh xạ từ cảm biến lên trên bộ gateway. Thì cái video lần trước là mình có nói cũng khá cụ thể ở chỗ này, các bạn có thể kiếm lại để mà hiểu rõ hơn. Ở đây thì mình sẽ đi nhanh qua, ở đây mình sẽ cấu hình nó là 0. Tương tự với thông số về độ ẩm thì mình sẽ đặt một cái key cho nó là humid, cũng là vùng nhớ của input register với vùng nhớ số 1. Đây các bạn có thể thấy là một cái địa chỉ ánh xạ nó đã auto nó nhảy lên 1 rồi đó. Đây là hai thông số đọc về từ cảm biến. Như vậy là mình đã cấu hình xong cho cái việc là lấy dữ liệu từ sensor về cho gateway của mình. Tiếp đến mình sẽ thực hiện mình cấu hình cho để mà đẩy dữ liệu lên trên cloud. Thì BL110 gateway nó có một cái đặc điểm nổi bật, đó chính là cái tính năng mà đẩy đồng thời lên trên các nền tảng đám mây, như là một số đám mây như một số cloud của các hãng nổi tiếng. Thì bên cạnh đó nó cũng sẽ hỗ trợ để đẩy lên trên hai cái private cloud. Thì trước tiên mình sẽ vào cái mục là MQTT client thứ hai nha. Mình sẽ enable cái tính năng MQTT này lên. Mình sẽ thực hiện đưa dữ liệu của mình về cloud server của ATS SCADA với cái tên miền là mymqtt.asia, cái board của MQTT. Thì ở đây mình cũng nhắc tới luôn là mình sẽ làm hai cái ví dụ để mà thực hiện cấu hình, để các bạn đẩy dữ liệu thông qua cái giao thức của MQTT, đồng thời cũng thông qua cái giao thức MQTT mà có cái tính năng bảo mật. Đó chính là các bạn sẽ bật cái tính năng TLS và SSL. Thì cái việc mà các bạn sử dụng các bạn bật cái tính năng TLS SSL này lên là để đảm bảo cho cái việc là cái kết nối giữa client và server nó được bắt tay nhau một cách an toàn trong suốt cái quá trình mà các bạn trao đổi và truyền nhận dữ liệu. Thì đối với cái giao thức của MQTT mà chưa hỗ trợ bảo mật thì cái port mặc định của nó sẽ là 1883. Client ID ở đây thì mình sẽ để là BL110 MQTT chẳng hạn. Thì khi các bạn cấu hình cho cái client ID này thì các bạn cũng tránh trùng lặp giữa các thiết bị giúp mình, bởi vì cái cơ chế của MQTT thì nó sẽ đá các kết nối ra nếu như mà nó detect, nó check thấy là client ID này bị trùng. Thì tiếp đến mình sẽ thực hiện mình nhập cái username và cái password. Đây là một cái lớp bảo mật ở cái tầng ứng dụng cho cái server của bên ATS SCADA. Thì bởi vì là mình chưa có bật tính năng bảo mật cho nên mình sẽ không có enable cái certificate X509 này lên nha. Các bạn tiếp đến các bạn để mặc định giúp mình về cái data template này là sẽ là của KineVision. Ở đây có hai cái topic. Thì trong video lần trước là mình có nói rất là rõ ở cái chỗ cái topic này. Thì đây chỉ là một cái cơ chế của MQTT thôi, nó tương ứng với cái lệnh tương ứng với một cái chủ đề để mà các bạn đăng ký về và các bạn xuất bản đi. Ở đây mình sẽ đặt là BL110 sub với hàm bub thì mình sẽ để là BL110 bub. Đây là một cái chu kỳ để mà các bạn thực hiện bắn dữ liệu lên trên cloud. Thì mình sẽ để khoảng 2 giây nha. Và mình enable cái tính năng là retransmission. Đây là một cái tính năng khá là hay của MQTT, đó chính là nếu như mà giữa cái kết nối giữa client và server của các bạn nó bị mất kết nối thì cái giá trị của các vùng nhớ dưới thiết bị nó sẽ được lưu vào một cái buffer, một cái vùng nhớ buffer, và sau khi mà reconnect lại, được kết nối lại thì nó sẽ thực hiện đẩy cái dữ liệu này lên trên broker lại cho mình.
Ở đây thì mình sẽ bên cái giao diện bên cái khu vực này thì mình sẽ trỏ đến hai vùng nhớ mà mình muốn đẩy lên trên broker là nhiệt độ và độ ẩm. Vậy là mình đã cấu hình xong cho cái giao thức MQTT mà chưa hỗ trợ TLS và SSL. Thì sau đây mình sẽ thực hiện cấu hình cho bật cái tính năng này lên thông qua cái cloud là MQTT Client. Là vẫn tương tự như khi nãy, mình cũng enable lên và mình cài đặt những cái thông số của server bên mình. Thì nếu như MQTT cái port mặc định sẽ là 1883 thì đối với MQTT S là MQTT Security ấy, nó sẽ có một cái port được chuẩn hóa dành riêng cho MQTT có bảo mật, đó là 8883. Client ID ở đây thì có thể là BL110 MQTT S đi. Username mình cũng sẽ thực hiện nhập vào của bên ATS SCADA của mình. Thì lúc này có một điểm khác biệt ở đây, đó chính là các bạn bật giúp mình cái tính năng là X509 này lên, và lúc này nó sẽ buộc mình nhập trỏ đến đường dẫn của ba cái file certificate, ba cái file chứng chỉ. Thì ở đây mình sẽ thực hiện trỏ đường dẫn tới. Thì khi nãy mình đã có copy những cái thư mục, những cái certificate, những cái file certificate vào trong cái thư mục đường dẫn của driver và MQTT certificate này. Thì sau này nếu như mà các bạn có thể tạo ra cho mình một cái chứng chỉ riêng chứng chỉ từ ký riêng thì các bạn cứ replay vào cái thư mục này. Lát nữa mình đi vào ở cái mục giới thiệu cái phần mềm để lấy dữ liệu từ cloud về, mình sẽ nói rõ hơn nha. Thì ở đây mình sẽ trỏ tới cái đuôi là một cái chứng chỉ gốc CAPEN. Với một cái chứng chỉ của client thì mình sẽ trỏ tới là InWixBAN và một cái file key để cái file trao đổi giữa client và server sẽ là InWixKey. Và những cái mục dưới đây thì cũng tương tự như khi nãy thôi, BL110. Mình sẽ để topic của MQTT này và MQTT Security là tương tự nhau nha các bạn, là BL110 sub. Chu kỳ 2 giây, bật tính năng retransmission, hai biến là biến nhiệt độ và biến độ ẩm. Ok. Như vậy là mình đã cấu hình xong. Thì giờ thực hiện mình sẽ write xuống thiết bị. Các bạn đợi một tí nha, bởi vì bộ BL này thì khởi động lại cũng khá mất thời gian. Mình thực hiện mình đi test lại thiết bị. Đây các bạn có thể thấy nha, thì trạng thái lúc này về phía của kết nối đến MQTT broker thì các bạn thấy là mình đã có thể đèn hiển thị xanh, có nghĩa là mình đã kết nối thành công đến cloud server. Và thứ hai là về phía dưới thiết bị thu thập dữ liệu thì mình đã có thể kết nối thành công đến cái cảm biến của mình. Thì sau đây mình sẽ đi vào cái phần cấu hình cho bộ N510. Thì đối với N510 thì mình sẽ thực hiện cấu hình thông qua website. Khi nãy mình cũng đã có cài một cái IP mặc định cho IP tĩnh cho bộ gateway này rồi, cho nên bây giờ mình sẽ thực hiện trỏ đến tài khoản mặc định là admin nha. Đây chính là giao diện của N510.
gateway. Đây các bạn, trước tiên các bạn thấy này, cái tính năng mà MQTT này nó chưa được enable lên, thì một số cái cài đặt mình cần cấu hình trước tiên á. Ở đây là cái mục network, là cái mục để các bạn cài IP tỉnh để trỏ tới cho gateway nha, trỏ tới để mà cấu hình cho các các thông số của gateway. Về port thì các bạn trỏ đến giúp mình port 1. Ở đây sẽ là cấu hình cho cổng serial, thì các thiết bị slave của mình sẽ sử dụng baud rate là 9600, data bit 8, thì và những cái này thì mình sẽ giữ nguyên, giữ mặc định. Mình chưa muốn restart thiết bị nha, cho nên mình sẽ nhấn continue. Bộ N510 này còn có một cái tính năng của từ một bộ Modbus RTU chuyển sang TCP á, cho nên là để mà có thể sử dụng cái tính năng của MQTT á, thì các bạn ở chỗ này các bạn không cấu hình gì giúp mình ở cái mục socket nha. Sau đó tiếp tục các bạn chọn đến một gateway. Đây sẽ là đây sẽ là hai cái base để mình cấu hình chính cho một MQTT này. Trước tiên phải enable nó lên. Thì đây, đối với cloud của mình á, mình sẽ sử dụng version của 3.1.1. Client ID thì có thể để là N510 chẳng hạn, USR N510. Server address sẽ là tên miền của bên Cloud ATS SCADA. Adlink của bên mình là MyMQTT Asia. Port 1883 là cái port của giao thức MQTT mà chưa có hỗ trợ bảo mật. Mình cũng thực hiện tích lên cái clean up session này, là nó luôn làm mới các phiên trong cái việc là kết nối giữa client và server. Mình cũng sử dụng một cái lớp bảo mật, thực hiện nhập cái tài khoản này vào. Thì đây là các bước cơ bản để các bạn cấu hình khi kết nối đến MQTT mà chưa có hỗ trợ bảo mật. Và nếu như các bạn muốn bật cái tính năng TOS và SSL lên á, thì có một số cái thay đổi ở những cái ô này như sau. Trước tiên á, là các bạn chọn đến cái port của MQTT Security. Thì nếu như là đối với server của mình á, thì cái port chuẩn hóa này sẽ là port sorry các bạn, 8883. Mình sẽ bật cái tính năng SSL protocol này lên, chọn Verify All. Thì tương tự như bộ BL110 Gateway khi nãy á, mình cũng sẽ thực hiện load các file này lên. Đây các bạn có thể true file, các bạn có thể điều hướng đến cái thư mục mà các bạn đã lưu các certificate này. Đây, các bạn có thể trỏ tới những cái file chứng chỉ gốc hay là những cái file chứng chỉ của client, rồi các bạn thực hiện nhấn upload lên. Đấy. Thì khi trước mình cũng đã có load lên 3 file đây. Nhưng mà lần này á, thì đối với N510 á, thì nó không có hỗ trợ đồng thời các cloud đẩy dữ liệu lên các nền tảng cloud như là BL110, cho nên lần này á, là mình sẽ sử dụng giao thức của MQTT thôi nha. Mình sẽ tắt cái tính năng này đi, disable nó, port 1883. Ok, mình nhấn lưu. Và mình cũng chưa muốn restart, mình còn cấu hình nữa, cho nên là mình sẽ tiếp tục. Một public với một surprise này thì các bạn không tác động gì giúp mình nha. Các bạn chuyển đến điều hướng đến cái mục là Edge Computing. Thì ở đây các bạn thực hiện enable nó lên giúp mình. Điều hướng đến Data Acquisition. Đây sẽ là cái giao diện chính để các bạn cấu hình cho các thiết bị mà các thiết bị slave bên dưới mà các bạn muốn kết nối đến gateway. Thì trong cái hình này nè, mình có trong cái mô hình của video lần này thì mình sẽ kết nối đến cảm biến oxy và cảm biến CO2. Mình sẽ thực hiện edit cảm biến O2, cảm biến oxy. N510 thì có hỗ trợ một port duy nhất của RF485. Slave ID của thiết bị này là mình có cài là cấu hình là slave là ID 3. Ở đây có một mục của event setting.
Thì nó cũng tương tự như BL110 thôi các bạn, là nó có thêm một cái tính năng đó là mapping các vùng nhớ từ bộ sensor lên trên bộ gateway. Thì hiện tại mình không sử dụng tính năng này, lưu. Mình lại add thêm một cái thiết bị nữa, sẽ là thiết bị của CO2, vẫn là port 1 và slave ID của mình là ID 4, lưu. Và trong mục OC thì bên này sẽ là các node. Các node này sẽ chính là các địa chỉ thanh ghi mà các bạn muốn lấy dữ liệu. Ở đây mình chỉ sử dụng một vùng nhớ duy nhất thôi, đó là vùng nhớ của OC nha các bạn. Thì đây là manual của N510. Thì đối với N510 á, nó quy ước á, là cái vùng nhớ của holding register á, là vùng nhớ tương ứng đây các bạn, thì nó sẽ có cái function code là 03. Nó hơi khác một tí so với chuẩn của Modbus, thì mình sẽ trỏ ở đây là 03. Và cái địa chỉ address của mình sẽ là bắt đầu từ 0. Những cái này thì mình sẽ giữ nguyên. Ở đây có một cái thông số, đó chính là nó hỏi mình là có báo cáo theo sự kiện hay không. Thì nếu như mình tích vào á, thì nó sẽ báo là khi mà cái giá trị real time từ cảm biến mình đọc về á, nếu như nó lớn hơn cái ngưỡng mà mình cài đặt ở đây á, thì nó mới thực hiện đẩy lên trên cloud của mình. Tính theo cái số lần quét là nếu như trên 2 lần quét và nó lớn hơn cái ngưỡng là ngưỡng 5 hay ngưỡng bao nhiêu đó, các bạn có thể cài ngưỡng ở đây. Thì hiện tại mình không xài cái tính năng này, cho nên mình sẽ untick đi, lưu. Qua đến cảm biến CO2 thì vẫn mình cũng sử dụng một vùng nhớ thôi, vùng nhớ để đọc về thôi. Vẫn tương tự như cảm biến oxy khi nãy. Sau khi tạo xong trỏ đến các vùng nhớ của các thiết bị xong rồi thì mình sẽ nhấn nét để qua mục là data query và report. Thì trước tiên các bạn giúp mình ở socket type, các bạn giúp mình rõ là MQTT, và data query thì có thể bỏ qua nè. Ở mục data report ấy thì các bạn enable nó lên, giúp mình. Ở đây nó sẽ có, đối với bộ có một cái chỗ chú ý như thế này, đó chính là bộ N510 á, thì nó chỉ hiện tại version mới nhất hiện tại là nó chỉ có hỗ trợ cái việc đó là các bạn đọc dữ liệu từ các cảm biến, từ các thiết bị slave bên dưới lên thôi, chứ không thể write giá trị xuống các vùng nhớ của các thiết bị này, dẫn tới là bây giờ mình chỉ có một topic duy nhất, đó chính là nó mang tên là topic để báo cáo. Thì mình sẽ đặt là N510 mình sẽ đặt đồng bộ một tí so với BL110. Thì khi nãy BL110 mình có đặt là BL110 búp, thì bây giờ cũng tương tự. BOS 0 nó sẽ hỏi mình là có báo cáo theo định kỳ hay không, thì mình nhấn tích vào là có, và mình sẽ báo cáo theo thời gian nha, theo giây, khoảng 2 giây, tương tự như BL110. Còn cái này cũng là báo cáo định kỳ theo một khoảng thời gian tính bằng giờ, bằng phút, hay là một cái thời gian chính xác nào đó mà các bạn cài đặt. Và có một cái phần cấu hình đặc biệt quan trọng ở cái mục đó là JSON template. Ở đây thì các bạn sẽ thực hiện custom cái template của cái JSON, cái chuỗi mà bạn sẽ thực hiện đẩy lên trên broker. Đây chính là cái chuỗi mặc định của N510. Thì các bạn lưu ý chỗ này giúp mình là nếu như các bạn sử dụng những cái phần mềm nằm trong hệ sinh thái của ATS SCADA thì các bạn custom lại giúp mình theo cái dạng JSON như thế này. Các bạn có thể liên hệ đội ngũ của ATS SCADA Lab, hoặc là khi mà các bạn mua thiết bị hoặc là phần mềm bên mình thì bên mình sẽ hỗ trợ gửi cho các bạn cái template này nha. Thì đây là những cái mục cố định, và tương ứng với từng flag và value này nè, nó sẽ là từng các vùng nhớ mà các bạn đã cấu hình ở trong, để mình trỏ đến mục này lại cho các bạn thấy nha, là từng cái node như thế này nè, là từng cái địa chỉ của mỗi thiết bị á,
thì nó sẽ tương ứng với cái mã, cái đoạn, cái chuỗi JSON như sau. Float ở đây chính là từng biến cờ đó các bạn. Thì ở đây là mình có hai vùng nhớ duy nhất, đó chính là của oxy và của CO2, cho nên là mình sẽ đặt hai cái tên là sensor O2 và sensor CO2. Cái value ở đây á, nó sẽ hiểu ở đây là chính cái tên định danh mà các bạn đã đặt cho cái node của các bạn. Ở đây là khi nãy này mình đặt ở đây là O2 này, chính là cái node name này nè các bạn. Đối với CO2 thì mình cũng đặt là CO2 đây. Thì nó sẽ hiểu là nó sẽ khi nó đọc từ thiết bị slave về, nó sẽ đẩy giá trị real time vào trong cái phần value này để đẩy lên trên broker. Và có một cái các bạn custom và khá là quan trọng là chỗ gateway identify. Các bạn có thể custom một cách tùy ý. Tuy nhiên các bạn sẽ phải kế thừa cái tên này lại khi mà các bạn muốn lấy về phần mềm của ATS SCADA. Cho nên là các bạn hãy nhớ cái tên định danh này giúp mình. Ở đây mình đặt là N510. Mình sẽ thực hiện đẩy cái chuỗi JSON này vào cái mục template đó. Mình sẽ chuyển về mình sẽ bỏ bớt khoảng trắng đi để cái số lượng byte của mình nó được rút gọn bớt. Ở đây có một cái giới hạn của N510, đó chính là nó phải bé hơn 2048 byte nha các bạn. Mình sẽ thay thế bằng một chuỗi JSON khác. Continue. Rồi, vậy là mình đã cấu hình xong cho cái việc là thu thập dữ liệu cũng như là đẩy data của mình lên trên cloud server. Thì tiếp đến mình sẽ write, mình sẽ thực hiện restart lại bộ gateway này. Đối với N510 thì cái việc restart này cũng khá là nhanh. Đây các bạn có thể thấy này, các bạn truy cập vào port WebSocket này từ serial thì các bạn thấy là dữ liệu đang được đọc theo cái chuẩn của WebSocket về bộ gateway này liên tục này, các bạn có thể thấy được. Và vậy là sau đây mình sẽ đi vào cái phần để mà cấu hình cho. Rồi mình sẽ show lại cái hình này để các bạn dễ hình dung nha. Nãy giờ là mình đã tạo xong các bước này rồi đó các bạn, là mình đã bắn dữ liệu lên trên cloud server của ATS SCADA. Rồi đó, thì bây giờ mình sẽ thực hiện là mình lấy về phần mềm của bên mình để xây dựng các trang web điều khiển và giám sát. Thì muốn làm được điều đấy là mình sẽ phải sử dụng thông qua một cái phần mềm là AT-River Server. Cái đây cũng thuộc nền tảng cũng như là hệ sinh thái của ATS SCADA. Mình trỏ tới cái IP của máy mình. Hiện tại thì IP máy mình đang là .1.19 nha. Thì mình sẽ trỏ đến IP máy là .1.19. Các bạn giúp mình tạo mới một channel. Ở đây á, là mình sẽ đi qua hai thiết bị là N510 và BL110. Và đối với mỗi thiết bị á, thì mình sẽ làm ví dụ cho các bạn thấy là về hai cái giao thức là giao thức MQTT chưa có bảo mật và một cái giao thức MQTT đã có bật cái tính năng bảo mật của TLS và SSL nha. Thì trước tiên với bộ BL110 của giao thức MQTT, mình sẽ trỏ đến một cái driver nó có tên là KB MQTT Client. Đây, lúc này nó sẽ hiển thị ra cho các bạn một cái giao diện để các bạn cấu hình cho server. Thì server của bên ATS SCADA nó sẽ có tên miền là mymqtt.asia với cái port là 1883. Các bạn cấu hình tương tự như khi nãy các bạn đã cấu hình trong bộ gateway á. Thì giờ mình sẽ thực hiện nhập vào nhé. Mình chưa bật tính năng của TLS nha các bạn. Rồi, sau khi đã tạo channel xong á, thì các bạn giúp mình tạo một cái device. Khi nãy mình có nói đó là bộ BL110 mình kết nối với cảm biến ProName. Cảm biến ProName là có hai thông số của nhiệt độ, độ ẩm. Thì ở đây cái mục device name các bạn có thể đặt tùy ý để mà phân biệt trong cái AT-River này thôi các bạn. Tuy nhiên là có một cái thông số rất là quan trọng
để mà các bạn xác định xem thử là các bạn có lấy dữ liệu về đúng hay không đó chính là device ID. Đây không phải là một cái tên ngẫu nhiên nha. Thì nó sẽ chính là để mình mở lại cái phần cấu hình của BL110 để các bạn thấy rõ hơn ha. Search lại cái thiết bị. Đây các bạn. Đây chính là device ID khi nãy mình có đề cập á, nó chính là một cái gateway identifier để mình định danh cho từng cái thiết bị của các bạn. Và khi mà các bạn muốn đẩy lên trên cloud server thì những cái tên định danh này cũng không được trùng lặp nhau. Ở đây mình sẽ mình sẽ nhập vào trong cái ô device ID của mình là BL110. Tích cái ô này lên, và tiếp đến sẽ là hai cái topic. Thì khi trước mình cũng có làm một cái video riêng để mà nói rõ hơn về cái topic này. Thì tuy nhiên bây giờ mình sẽ đi nhanh một tí nha. Thì cơ chế của MQTT là nó có hai cái topic, nó hai cái chủ đề để các bạn đăng ký về và các bạn xuất bản đi. Thì để mà một cách dễ hiểu thì các bạn có thể hiểu là cái chủ đề mà để các bạn xuất bản, các bạn đăng ký về nó sẽ là một cái hàm read đọc những cái giá trị từ các thiết bị khác về, và một cái chủ đề để mà các bạn xuất bản đi, có nghĩa là các bạn thực hiện, các bạn write đến các thiết bị của các client khác. Ở đây là mình có cấu hình trong này. Đây, cấu hình trong này là một cái topic nó có tên là đây, topic có tên là BL110 book. Mình sẽ thực hiện nhập ở mục này. Chủ đề mà mình cái AT Driver Server này nó đăng ký về sẽ là cái chủ đề mà bộ gateway này thực hiện xuất bản đi. Bộ gateway BL110 thực hiện xuất bản đi. Về QoS với retain thì các bạn có thể giữ nguyên nha. Tiếp đến là các bạn trỏ đến từng vùng nhớ mà các bạn đã đẩy lên trên cloud. Thì ở đây mình trỏ đến vùng nhớ của temperature với cái flash này chính là cái tên này nè các bạn. Cái tên khi mà các bạn đã cấu hình cho BL này các bạn. Đây chính là variable key. Nãy mình cũng có đề cập qua là các bạn cần chú ý cái nội dung của cái tên này đó. Thì nó sẽ là tem. Đây. Mình sẽ tiếp tục với độ ẩm, humidity. Mình sẽ để là humid. Đây các bạn có thể thấy ha, là cái status là cái trạng thái của mình lúc này đã chuyển từ bad sang good, có nghĩa là mình đã có thể kết nối thành công giữa AT Driver Server đến broker, đến server của AT SCADA. Cho nên là lúc này giá trị nó mới được trả về nè các bạn, là 25.3 độ và 58,3% độ ẩm. Các bạn có thể scale được giá trị này ở cái mục ratio nha. Tuy nhiên là lúc này là mình sẽ để mặc định của thiết bị. Như vậy là cái giao thức MQTT đối với BL110 là mình đã có thể lấy dữ liệu về được. Thì sau đây mình sẽ làm một cái ví dụ. Mình tiếp tục add một cái channel của BL MQTT nhưng mà có bật cái tính năng của security lên. Vẫn add cái driver của KB MQTT client và trỏ các cấu hình của server. Thì nếu như MQTT là port 1883 thì khi các bạn enable cái TOS lên thì nó sẽ chuyển sang port 8883, là một cái port đã được chuẩn hóa cho giao thức MQTT mà có hỗ trợ bảo mật nha các bạn. Thì cái cơ chế hoạt động của driver khi mà các bạn sử dụng cái tính năng là TOS và SSL này
Trước tiên các bạn cứ nhấn apply giúp mình ha. Đó là như thế này. Các bạn có thể trỏ đến cái đường dẫn OC Program File AT Pro và điều hướng đến cái folder của MQTT Certificate á. Thì ở đây là bên mình đã tạo ra sẵn các file chứng chỉ này, cho nên là khi nãy là mình đã add vào cho các bộ gateway cũng như là trên AT Driver á, nó sẽ nó điều hướng đến cái thư mục này để nó lấy ra 3 cái file này, và nó thực hiện là nó bảo mật cho cái chuỗi dữ liệu của các bạn trên đường truyền. Và nếu như các bạn có những cái chứng chỉ khác là do các bạn tự ký, các bạn tạo ra theo các chứng chỉ tự ký, hoặc là các bạn sử dụng của một bên thứ ba chứng thực, thì các bạn có thể copy những cái file đó và các bạn replay vào cái folder, cái đường dẫn này để AT Driver có thể trỏ đến và lấy cái key của các bạn nha. Nếu như mà các bạn có thắc mắc về những cái việc là các bạn add các file này, hay là các bạn có vấn đề gì về cái tính năng của security á, thì các bạn có thể nhờ hỗ trợ của đội ngũ kỹ thuật của bên AT SCADA. Tiếp đến các bạn tiếp tục add device giúp mình vẫn đặt tên là gateway, vẫn là BL110. Thì khi nãy á, mình có tạo trong cái topic, có tạo trong cái cloud của BL110 á, là 2 cái topic trùng nhau giữa MQTT và MQTT-S. Cho nên bây giờ mình cũng sẽ thực hiện cấu hình tương tự. Nhiệt độ đây với cái biến là biến temp. Đây, các bạn có thấy là trạng thái nó đang nhảy lên good liền không? Có nghĩa là mình cũng đã kết nối thành công rồi đó các bạn. Humidity như vậy là cái việc mà sử dụng thêm một cái file xác thực, các file xác thực để mà cái đường truyền khi mà các bạn trao đổi dữ liệu giữa client và server nó đảm bảo an toàn, nó tránh được những cái cuộc tấn công về trên mạng internet. Đây là giữa hai ví dụ về MQTT và MQTT Security của bộ BL110. Thì sau đây mình sẽ tiếp tục tạo một cái channel của N510 nha các bạn, với cái giao thức của MQTT. Thì N510 á, nó vẫn kế thừa cái driver KB MQTT Client, cho nên các bạn thực hiện add cái driver này vào, cấu hình tương tự, port 1883, không bật đến anti-OS. Gateway lúc này thì ở đây á, có một cái mục lưu ý chỗ device ID này. Thì đây chính là cái tên mà khi nãy các bạn cấu hình ở trong cái template này các bạn. Đây, gateway identify N510. Đây sẽ là cái tên của cái chuỗi template mà các bạn đã thực hiện custom nó đó các bạn. Đây, các bạn sẽ thực hiện nhập vào một device ID này. Topic thì chính là ở mục này, report topic, nó sẽ có tên là N510 book. Thì bộ N510 này nó hiện tại nó chỉ có thể là đọc dữ liệu về, cho nên là mình không thể ghi dữ liệu xuống, cho nên là ở mục này mình sẽ giữ nguyên, mình sẽ không cấu hình gì hết nha. Mình sẽ nhấn apply, sau đó là mình thực hiện truy vấn đến cái vùng nhớ của bộ gateway này. Thì khi nãy mình có để là OC với cái flash, đây cũng chính là một cái tên định danh cho cái từng biến, nó chính là cái giá trị này đây các bạn, nó chính là tương ứng với một flash này đây, sensor O2.
Đây các bạn có thể thấy ha, là status của nó lúc này cũng đã good, có nghĩa là nó đã đọc, nó đã kết nối được với broker để lấy dữ liệu của cảm biến oxy về. Hiện tại là 20,9%. Mình sẽ thực hiện lấy của CO2 ha, sensor CO2 đây là 58,5. Mình xin lỗi, là 585 ppm, là tương ứng với đơn vị của 1/1.000.000. Này, đó chính là hai cái tên flash này nha các bạn. Như vậy là mình đã lấy được cái dữ liệu từ broker về cho phần mềm của ATS SCADA. Thì tiếp theo đây mình sẽ hướng dẫn các bạn để mà tạo nhanh một cái trang web để mà giám sát và điều khiển cho cái hệ thống của các bạn. Mình sẽ thực hiện lưu tệp này ở desktop đi, AT Driver demo. Tiếp theo thì mình sẽ sử dụng một phần mềm cũng thuộc hệ sinh thái của ATS SCADA, nó có tên là iTask Builder. Thì nó sẽ trỏ tới cái AT Driver server này của mình để mà nó lấy các biến này lên. Tạo mới, add một cái driver, mình đặt tên cho nó là driver chẳng hạn. Mình sử dụng cái DOL là AT Driver Client. Các bạn có thể cấu hình là localhost, hoặc là bởi vì máy mình có nhiều card mạng á, cho nên là nó đang bị nhầm lẫn á, thì bây giờ mình đang trỏ tới IP của máy luôn là 192.168.1.19. để mình check lại thử nha. Đây, .1.19. Rồi, thực hiện nhấn tool, nhấn import all. Đây các bạn đã thấy là lúc này các biến của mình từ AT Driver đã được link tới iTask Builder đầy đủ. Trạng thái là good. Sau khi đã lưu xong rồi thì mình sẽ thực hiện đăng ký cái tag file này. Rồi. Tiếp đến mình sử dụng một cái phần mềm là Fast Web Service. Cái phần mềm này nó có ý nghĩa là nó sẽ trung chuyển các dữ liệu của mình từ iTask Builder lên trên nền tảng của web. Ở đây là mình có trỏ đến IP của máy mình với một cái bot để đẩy dữ liệu từ WinForm lên trên web là 8060 active. Đây các bạn là thấy này. Và cuối cùng là mình sử dụng phần mềm của Fast Web Designer để mà các bạn có thể tạo nhanh một cái trang web của mình trong vòng tích tắc. Mình sẽ sử dụng tính năng Quick của Fast Web Designer nha. Đây, nó sẽ thực hiện lấy những cái biến tương ứng với trong cái tag file mà khi nãy mình đã đăng ký á các bạn. Mình sẽ trỏ đến những cái component này. Đây là những cái card, cái thẻ card để mà các bạn hiển thị các giá trị của real time của các cảm biến. Thì bây giờ mình sẽ thực hiện chạy web để các bạn có thể để mình sẽ lưu nhé. Các bạn có thể hình dung rõ hơn về cái ưu điểm của cái Fast Web Service này. Mình sẽ để là Fast Web Demo. Thực hiện nhấn đăng ký Register. Sau khi đã tạo ra một cái tệp Fast Web này rồi á, thì việc cuối cùng đó chính là mình sẽ host cái trang web của mình lên trên nền tảng web. Là các bạn truy cập giúp mình IIS. Thì đây là một cái tính năng mà Windows có hỗ trợ.
mình có làm một cái video riêng cho cái ý nghĩa cũng như là cách hướng dẫn cái cách cấu hình đối với IIS này rồi, thì các bạn tìm lại các video đó giúp mình. Lần này mình sẽ đi nhanh qua. Các bạn nhấn vào Site, Add Website. Ở đây mình sẽ để là demo chẳng hạn. Các bạn chọn giúp mình là cái application có cái framework là 4.5 nha, 4.5.net, và trỏ tới cái đường dẫn là nếu như các bạn sử dụng các phần mềm của cái nền tảng AT Escada này á, phát web á, thì các bạn trỏ đến giúp mình thư mục OC, Program File, AT Pro, phát web Designer, Template. Ok, cái bot này lúc này mình sẽ được hot với cái bot 80 nha. Nếu như các bạn chuyển bot thì vẫn có thể được. Đây, lúc này là mình đã được host web rồi. Mình restart là cái IIS và thực hiện truy cập. Đây, lúc này thì mình đã truy cập được vào cái giao diện của phần mềm phát web của AT Escada. Mình sẽ thực hiện đăng nhập. Đây. Đây, các bạn có thể thấy nè, tương ứng với từng card như thế này này, nó đã hiển thị đại dữ liệu lên trên web của mình rồi đó. Đây, mình sẽ mở AT để các bạn hình dung rõ hơn nha, để các bạn thấy nó cụ thể hơn. Thì đây này, temperature này, đây, nó đã được đẩy lên web với cái trạng thái của mình đang là báo good, có nghĩa là đã kết nối đến cái AT River Server này một cách thành công. Đấy, các bạn có thể thấy là nãy giờ mình thao tác rất là nhanh, chỉ vỏn vẹn trong vòng vài phút thôi là mình đã có thể tạo nhanh được một cái trang web do chính mình thiết kế rồi. Thì đối với phát web version hiện tại á, là nó có hỗ trợ cũng khá nhiều những cái component cho các bạn sử dụng để tạo nhanh một trang web. Như vậy là mình đã hướng dẫn đầy đủ cho các bạn các bước để mà đưa dữ liệu, cấu hình dữ liệu từ các thiết bị đến bộ gateway, đưa lên trên broker, đưa lên trên cloud, và sau đó là lấy về phần mềm để xây dựng và thiết kế cái trang web cho riêng mình. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn ở các video lần tới.